Hôm nay mình làm một cái lọc và một con cút giả, chuẩn bị đi test. Anh em chờ đón xem nhé. Đây, quay toàn cảnh cho anh em xem. Mới làm xong, chưa đi test. Anh em nhìn xem có được không. Để hôm nào mình test quay video cho anh em xem. Đó. Anh em nhớ đón xem nha, để nay mai gì mình đi test cho anh em xem.